homes in the country. This week, we're sending hundreds of thousands of additional rapid tests to nursing homes to ensure they can test staff regularly. And the staff now is being tested on a very powerful and on a regular basis, but very strongly at the finest level, the highest level, and the best tests. We're encouraged that the number of Americans getting the flu vaccine is increasing by roughly 50% compared to last year. It's substantially up. The flu, when it's mixed with COVID or China virus, is going to be very interesting to see what happens, but that can drive numbers, and we just don't know what that will be yet, but you'll have flu numbers and you'll have some COVID numbers. I think we're rounding the turn very much. You see what's happening in Europe, however, they have a very big spike. Countries that we thought were doing well aren't doing well. They had some very big Tổng thống Trump đang có buổi họp báo ở Nhà Trắng và ông đang cập nhật về vấn đề Covid, những cái tiến triển tốt trong cái vấn đề chống lại Covid ở nước Mỹ. Ông đang nói tới cái phần gọi là khuyến khích mọi người chích ngừa cúm hàng năm để tránh cái chuyện mà flu, bệnh cúm cộng với lại bệnh Covid. I hope they can keep them separate. Can they keep them separate? We hope so. I doubt they will. It's going to be a very interesting time, but we have a flu season coming up. We've had Ông đang nói tới là đang có mùa cúm đang tới nữa. Really massive over the years, over many years, and we have some that are much less so, but it's still significant. So I hope they can separate them because it's pretty close. In the past 4 months, we've created 10.6 million jobs. We cut unemployment rate. Trong 4 tháng qua thì chúng ta đã đưa lại thêm 10.6 triệu công việc. Những cái con số như là bán xe hơi cũng như là bán lẻ, chỉ số bán lẻ đã gia tăng. Cái sản xuất xe hơi cũng đã tăng. Chúng ta thấy ông nói tới là những cái chữ V đó, những chữ V là như thế này nè, xuống xong rồi tăng lên. Chỉ số bán nhà cũng tăng cao nhất trong 14 năm qua. Cũng là một con số V như thế này. Chỉ số bán nhà. Award recognizes outstanding training programs that are giving Americans the skills to hone a trade and earn a great living. Great people. Over 400 companies have competed and committed to 16 million training opportunities for the American worker. 400 công ty sẽ cung cấp những cái vấn đề mà huấn luyện nghề nghiệp cho rất nhiều người ở Hoa Kỳ để có thể có công việc. Ông Joe Biden đã phản đối lại cái lệnh cấm vận đi từ Trung Quốc cũng như là châu Âu tới đây. Họ chỉ biết đóng cửa, giờ đây thì họ chỉ biết đóng cửa cái đất nước, chúng tôi thì không giải quyết như thế. Cái kế hoạch của ông Biden sẽ làm cho sụp đổ nước Mỹ. Chúng ta không thể đóng cửa mãi. Cái kế hoạch của đối thủ của tôi sẽ làm cho đất nước Mỹ rất là tai họa. 5 giờ chiều thứ Bảy tới đây sẽ là có một cái buổi hết sức là hứng thú. Tôi sẽ nêu tên cái người thay thế vào tòa án tối cao. Đó là một người phụ nữ rất là thông minh. Đây là cái thời đại của một người phụ nữ được chọn. Với sự qua đời của bà thẩm phán Ginsburg,
Chúng tôi sẽ tới để mà tham dự cái buổi lễ tang của bà. Tôi sẽ lấy một vài câu hỏi đây. Right here, Mr. President, real quickly, win, lose or draw in this election, will you commit here today for a peaceful transferal of power after the election? There has been rioting in Louisville, there's been rioting in Ông có chấp nhận cái chuyện mà chuyển giao quyền lực một cách ôn hòa sau bầu cử hay không? Will you commit to making sure that there is a peaceful transferal of power after the election? Ông có cam đoan cái điều đó hay không? Để xem sao, tại vì tôi có nhận rất là nhiều những cái gian dối trong bầu cử. Ông có cam đoan là sẽ chuyển giao quyền lực một cách ôn hòa hay không? Những cái thùng phiếu hiện nay đang rất là ngoài tầm kiểm soát, ông biết mà. Please go ahead. You asked the question. Mr. President, do you plan to meet? Say it. Mr. President, do you plan to meet with Barbara Lagoa at the White House? I cannot hear you through your mess. I'm sorry. Do you plan to meet with Barbara Lagoa in Washington, and is she still on your short list? She is on my list. I don't have a meeting. Ông có dự định gặp một cái bà Barbara đó hay không? Thì ông nói cô ấy nằm ở trong cái danh sách của tôi, nhưng mà chưa có dự định gặp. Do you have a response to the governor of Missouri testing positive for coronavirus? Ông có thể nói gì về cái việc mà ông thống đốc của Missouri đã nhiễm dương tính virus không? Ông không có câu trả lời. We asked you earlier today about the Breonna Taylor case. Yes. Could you comment now? I assume you've been briefed on the charges in the Breonna Taylor case. Well, I thought it was really brilliant. Kentucky Attorney General Daniel Cameron is doing a fantastic job. I think he's a star. And he made a statement that I'll just read. Justice is not often easy. It does not fit the mold of public opinion, and it does not conform to shifting standards. It answers only to the facts and to the law. If we simply act on emotion or outrage, there's no justice. Mob justice is not justice. Justice sought by violence is not justice. It just becomes revenge. I mean, I heard that. I said, write that down for me, please, because I think it was a terrific statement. He's handling it very well. You know who he is. Right? I think you know. I think everyone now knows who he is. I will be speaking to the governor, and we have a call scheduled to make very shortly with the governor. I understand he's called up the National Guard, which is a good thing. I think it's a very positive thing, and it'll all work out. Can I just follow on your Supreme Court nominee? Ông muốn hỏi về cái vấn đề đề cử cho chức thẩm phán tối cao đó. Given the posture, I think that's a pretty safe assumption. But on that point, would you want to nominate someone who, in their confirmation to the appellate court, received broad bipartisan support, or would you be more inclined to put forward somebody whose confirmation fell along party lines? Ông sẽ lựa cái người đó, một cái người mang tính là có thể hai đảng đồng ý, hay là ông lựa cái người mang theo cái tính của phía đảng Cộng Hòa? Tất cả mọi người trong cái danh sách 5 người đều tốt cả. Họ đều là nằm ở trên, toàn là những trên gọi là trên đầu không à. Trong thứ Bảy này thì mọi người sẽ biết đó là ai. Mr. President. I bet on you. Probably bet on you. Yeah, please go ahead. Thank you very much. No, not you. Right here. Thank you, Mr. President. Prince Harry and Meghan Markle chimed in on the U.S. election and essentially encouraged people to vote for Joe Biden. Ông hoàng tử Anh và vợ của ông ấy có kêu gọi mọi người ở Mỹ bầu cho ông Biden, thì ông nghĩ sao? Tôi thì không có phải là một người yêu thích gì cái ông hoàng tử đó cả, và cô đó đã cả.
Tôi chúc cho ông hoàng tử Harry có nhiều may mắn, tại vì ông ấy sẽ cần rất là nhiều may mắn đối với cô vợ như vậy đó. For the emergency authorization of a COVID vaccine. Are you okay with that? Well, I tell you what, we're looking at that. That has to be approved by the White House. We may or may not approve it. That sounds like a political move because when you have Pfizer, Johnson & Johnson, Moderna, these great companies coming up with the vaccines and they've done testing and everything. Hiện nay thì chúng ta có 5 cái thương hiệu để làm vaccine sắp sửa ra đó. Chúng tôi muốn mọi người không bị bệnh và cái vaccine thì rất là quan trọng. Bây giờ đây thì đang ở cái giai đoạn cuối rồi. Tôi nghĩ rằng họ đã có những cái tính toán chính trị về cái việc đó. Tôi thì có cái tin tưởng rất là mạnh mẽ vào các cái công ty lớn đó về cái việc mà họ đang làm với lại những cái xét nghiệm. Ngay cả cái chính phủ cũng không thể làm những cái xét nghiệm mạnh như họ. Tôi không thấy có lý do gì mà có thể gọi là chậm trễ hơn nữa. 1-2 tuần gì nữa. Đó là rất là nhiều người, mạng người cần phải chích ngay. Ông mời bác sĩ lên, bác sĩ cố vấn. Tôi nghĩ là mọi người chưa có hiểu vấn đề đang xảy ra hiện nay. Những chuyện này xảy ra là chưa bao giờ có tiền lệ. Những cái vaccine trước đây thì là phải mấy năm mới có thể có. Còn trong khi cái vaccine này thì rất là nhanh, nhưng mà không phải là bỏ đi cái phần an toàn khi mà sản xuất nó. Không có bất cứ một cái sự mà cắt bỏ cái vấn đề an toàn nào ở trong cái vấn đề này. Về vấn đề an toàn, chúng ta không nên bị gọi là trừng phạt vì cái việc mà chúng ta đã làm cái vaccine nó nhanh như vậy, mà phải là ngược lại. Cái vấn đề quan trọng ở đây là cái đại dịch chứ không phải là cái vấn đề chính trị. We're going to look at it. We're going to take a look at it, and ultimately the White House has to approve it. And maybe we will, and maybe we won't, but we'll be taking a look. I have to leave for an emergency phone call. Tôi phải bỏ đi bây giờ. Tôi phải đi vì có một cái phone rất là quan trọng, khẩn cấp này. Tôi sẽ quay lại, tôi sẽ gặp mọi người ngày mai. Ông bác sĩ với mọi người sẽ tiếp tục ở đây. Mr. President, just one more question if I can on Breonna Taylor. People are protesting in the streets. What is your message to them? People feel like we are on this carousel where another black life is being taken. So here we have Dr. Scott Atlas and Larry Kudlow. I encourage you all to be respectful and show a little bit of decorum here. Tôi xin mọi người hãy tôn trọng một chút xíu. Có bác sĩ ở đây nữa nè. Yes. Go ahead. Can you clarify for us your views on the impact of the virus spreading in the community? Reporting that maybe khi mà ông tổng thống đi thì mọi người có thể gọi nói là đã gào theo rất là hỗn loạn khi mà ông tổng thống đi, nhưng mà bây giờ đây thì ông cũng đã đi vì một cái cú phone quan trọng rồi. Bây giờ thì các bác sĩ tiếp tục cái cuộc họp báo. Tôi đã trả lời câu hỏi này nhiều lần rồi. There's never been a desire to have cases spread through the community. That's a false story. I've denied that multiple times, and I just don't. That false. Tôi đã nói là cái chuyện mà muốn cho cái vấn đề mà lây nhiễm tràn lan là một cái việc là hoàn toàn sai mà bịa đặt. Is not something I'm inventing. But that has never been a policy that I have advocated. There has never been a policy recommendation to pursue that. Chưa bao giờ có cái chuyện có một cái chính sách mà để cho cái chuyện đó xảy ra như vậy. Họ đang nói tới cái chuyện mà để cho lây nhiễm cộng đồng đó. Yeah, well, I mean, there are several things to look at, but the case metric is not the most important metric. The most important metric are the following:
Cái bao nhiêu cái ca lây nhiễm không phải là quan trọng, mà quan trọng là cái con số mà những người đi vào bệnh viện hoặc là vào cái phòng khẩn cấp đó, thì bây giờ tất cả con số đó đã bị đi xuống nhiều rồi. Tất cả những cái con số đó, những cái xu hướng của con số đó thì rất là tích cực. Nếu mà xét nghiệm nhiều thì chúng ta thấy xét nghiệm nhiều thì có nhiều cái ca lây nhiễm thôi. Chúng ta khi mà nhìn thấy là người ta nhập viện ít đi và chết ít đi, cái đó mà là cái mà quan trọng, cái tính tích cực quan trọng. Dr. Atlas, is there any bad blood between you and Dr. Deborah Birx? Có cái chuyện gì lộn xộn giữa bác sĩ và bác sĩ Deborah Birx hay không? Tôi đã thấy có cái câu chuyện đó, nhưng mà cái đó hoàn toàn là sai, không có gì cái chuyện giữa tôi với bà bác sĩ đó cả. Bao giờ có vaccine? Rất là câu hỏi rất quan trọng. Cái vaccine bây giờ hiện nay đang phát triển một cách rất là nhanh chóng. Tất cả mọi thứ gọi là những cái sắp xếp tính toán sẵn để mà rất là nhanh chóng. Data Safety Monitoring Board, and when we have enough cases when they see enough cases that have shown a statistically significant difference, they will tell the company, and then the company will look at it and say, yes, we have it, and we think that has a good chance of happening in October. Có nhiều khả năng là sẽ xảy ra vào trong tháng 10. It's the truth, that's why. I understand, but I want to clear it up because you said it could be as late as January, it could be after the election, that there's no clear-cut time. And that's what I want to make sure that you're saying. This is the current thinking that I have been told. I'm not in charge of the vaccine development. I'm relaying information. And what I've been told. Tôi thì không phải nằm trong cái đội phát triển vaccine, mà tôi chỉ là người chuyển lại cái thông điệp đó. Khoảng 100 triệu liều vào cuối năm nay. And it is also likely that we will say the data is good. We have the vaccine, and then it will be submitted, of course, for approval and authorization. Và còn có khả năng nó ở trong tháng 10 nữa, nhưng mà cũng còn tùy thuộc vào nhiều dữ kiện, không ai có thể nói trước được. Tôi không thể nhìn thấy được cái dữ kiện cho tới khi cái dữ kiện nó xảy ra. Yeah, I think that Dr. Redfield misstated something there. And I'm going to answer your question if you let me finish. Tôi phải trả lời câu hỏi của anh, hãy để tôi trả lời câu hỏi của anh. Tôi nghĩ rằng là bác sĩ Redfield là có cái sự lầm lẫn. Has antibodies, but when you look at the CDC data state by state, much of that data is old. Some of it goes back to March or April before. Cái dữ kiện của CDC từng tiểu bang như vậy đó, thì có những cái dữ kiện nó còn rất là cũ, từ hồi tháng 3 rồi. If you look at the research, and there's been about 24 papers at least on the immunity from T cells, that's a different type of immunity than antibodies. And without being boring, the reality is that according to the papers from Sweden, Singapore, and elsewhere, there is cross immunity, highly likely, from other infections, and there is also T cell immunity. And the combination of those makes the antibodies a small fraction of the people that have immunity. So the answer is no, it is not 90% of people that are susceptible to the. Cho nên là câu trả lời của tôi là không phải. Ông lấy dùng nhiều cái dữ kiện từ nhiều nơi đó để ông nói cuối cùng là không phải là 90% người ta còn có thể bị lây nhiễm. Thế thì chúng tôi tin tưởng vào ai đây? Hãy tin tưởng vào khoa học. Thế thì ông ta không nói tôi khoa học à? Nếu mà anh muốn tìm hiểu thì anh cứ tìm hiểu ở trên nó dữ kiện nó có sẵn đó, anh phải tự đi tìm. Bây giờ đây tôi đang cho anh cái thông tin tốt nhất đây. Hãy để cho tôi chấm dứt. Professor Gupta, University of Oxford, these are people who know the latest data. Ông đang đưa ra tất cả những cái người và những cái dữ kiện để mà cho thấy là cái con số.
Thế nhưng mà cái người phóng viên luôn luôn lấy cái câu của ông bác sĩ ở CDC để mà bắt chẹt cái ông bác sĩ này. Tôi muốn nhấn mạnh lại những cái điều mà Tổng thống Trump vừa mới nói hồi nãy về vấn đề kinh tế đó. Hãy cho tôi cái bảng hiệu lên, cái slideshow lên, cái biểu đồ lên. This is from the Census Bureau report, change in the number of people living in poverty. Đây là cái biểu đồ cho thấy là cái sự thay đổi của những người ở trong cái nghèo khó đó. What's the number post-pandemic? And the what's the number post-pandemic? Well, we'll have to wait and see on that. We're just More beginning. accurate. Would that be more accurate? Let me go to the under the Obama years. 787,000 people moved into poverty. 787.000 người vào cái nghèo khó ở trong cái thời gian của ông Obama. If I may, okay. I just like accurate information. This is the accurate information. This is from the Census Bureau, and it just came back. Well, let me just go. Ông cố vấn về kinh tế nói chuyện nhưng mà các nhà báo không có để cho ông ấy trình bày một cách rõ ràng. Real family income is probably the best measure of living standards there is. Real median household income grew by 6,000 over 6. Ở cái thời Tổng thống Donald Trump thì cái thu nhập đã tăng lên 5 lần, từ 1.120 cho tới thành là 6.047 đồng. Tức là trong cái thời của ông Donald Trump đó thì cái thu nhập nó tăng lên 5 lần. Các cơ quan truyền thông đã nói rằng là trong cái thời này chỉ có những người giàu mới tăng trưởng thôi, mà không phải người nghèo. Nhưng mà cái chuyện đó là không có đúng. Đây là cho thấy rõ ràng đây này. Cái người nghèo, cái thu nhập của người nghèo tăng còn nhiều hơn, là nhanh hơn là cái thu nhập của 10% người giàu ở trên nước Mỹ. Đây là cái hình mà cho thấy là nó tăng trưởng một cách nhanh chóng thành chữ V đó. Là cái vấn đề sản xuất xe hơi nó bị sụp và nó bị được tăng lên rất là nhanh chóng. Và cái vấn đề mà xây nhà đó thì cũng vậy, xây nhà mới thì cũng đã tăng lên xuống và tăng lên một cách nhanh chóng theo cái hình chữ V. Xây nhà và cũng như là bán nhà, cái chỉ số bán nhà cũng thế. Tôi muốn nói là chúng tôi còn rất là nhiều việc phải làm để mà có thể trở lại cái mức độ kinh tế trước đây. But the numbers coming in. How many Americans are living in poverty right now? The numbers, today? actually, that won't be reported. I can only wait until the Census Bureau. I don't know if you cover this beat or not. A number of Americans living in poverty right now. Do you happen to know that answer? No. You don't know. I will wait. You're an economic. Ông có biết là bao nhiêu người Mỹ đang sống trong nghèo khó hay không? Tôi phải đợi. Anh phải im lặng để tôi giải thích cho anh. Chắc có lẽ phải có một cái bài học về lịch sử để mà anh hiểu được. Những con số của tổ chức này là những số chính xác nhất nhưng mà họ chưa có đưa ra. Với cái chính sách thấp, giảm thuế và giảm các cái thủ tục đó, và những cái trade deal tốt hơn á, những cái trao đổi thương mại tốt hơn đó, thì nó đang làm tốt hơn. Cái vấn đề nghèo khó giảm xuống và cái bất công giảm xuống. Đây là sự kiện cụ thể và thực tế, dữ kiện đúng từ cái tổ chức Bureau này. Và cuối cùng là sau những cái này thì chúng ta vẫn còn rất là nhiều những công việc để làm tiếp nữa.
particularly getting back to school and working on. Chúng ta còn cần làm phải nhiều điều nữa, thí dụ như là đưa cho học sinh trở lại trường học. We'd love to see an extension of the small business loans. Chúng tôi muốn có tiếp tục thêm những cái cho mượn tiền cho các cơ sở thương mại nhỏ, vân vân. And this is no time to change policies. Đây không phải là cái lúc là mà thay đổi cái chính phủ, thay đổi cái chính sách. Stock deal that's going to be taking place in IPO in the Hong Kong Stock Exchange. It's Ant Technology Group. They could raise as much as $40 billion, potentially the largest IPO in history. There have been a lot of national security concerns, a lot of human rights concerns about the technology used potentially to suppress the Uyghur people. What is the administration's position on the Ant Technology Group IPO? I'm going to reserve comment on the deal itself, but I will add to your question. We are examining all these deals and publicly held companies, China-based companies, that may list on our exchanges. We are examining them with respect to transparency, possible fraudulent accounting. This comes from a financial working group report. And we've given them 1 year to shape up and get their books in order, including their backdrop books, their supporting papers, to prove to the Public Accounting Board and the SEC that they are safe for American investors. Ông đã nói tới cái vấn đề mà xử sự đối với lại những công ty mà kỹ thuật ở nước ngoài muốn vào đầu tư vào cái thị trường chứng khoán của Mỹ đó thì phải được điều tra một cách rất là minh bạch. Vân vân. What do you make of this move that's taking place in California? Do you expect it to spread around the country, and what are the economic ramifications? I don't expect it to spread. With respect to Governor Newsom, whom I know, it just seems like a very extreme position. I don't know how you get there. I'll have a look at the proposal if there's more detail, meat on the bones. I don't see this happening elsewhere. I don't think we should be taking any steps to get rid of fossil fuels, for example. And by the way, there should be consumer choice for all. Tôi không nghĩ là bất cứ một lý do gì mà chúng ta lại ngưng khai thác dầu. First of all, Larry, do you think that the fight now over the Supreme Court nominee is going to have a major impact on the possibility to get PPP extended? And what impact will that have on the economy if, for example, aid for airlines does not get extended in October? You know, it doesn't have to interfere. I mean, you can walk and chew gum at the same time. They operate on different lanes. Câu hỏi liên quan tới những cái gói kích thích đối với lại các công ty cũng như là đối với lại các công ty hàng không. Without the airline channel, and we'll see what has to be done there. With respect to possible legislation or even possibly with respect to executive administrative action. We will take a look on that. Again, you've heard me say, I don't think this recovery right now is dependent on an additional assistance package, but there are a number of targeted areas in that package, including airlines. Tôi không nghĩ rằng là chúng ta cần những cái gói cứu trợ mới, mà là chúng ta cần tập trung vào những cái điểm cần thiết ở trong các cái gói cứu trợ đang có hiện nay đó. Câu hỏi cuối. Ông có nghĩ rằng là đất nước Mỹ cần một cái gói cứu trợ thật là lớn hơn nữa hay không? Ví dụ cho riêng hàng không chẳng hạn. Sensible, efficient, targeted measures might be very helpful. I don't think we need another gigantic. Tôi không nghĩ rằng chúng ta cần một cái gói cứu trợ khủng khiếp lớn nữa. You know, the latest numbers coming in are looking very good. The V-shaped recovery. Những cái con số vừa rồi mới báo cáo thì rất là tốt. Over 30% growth in the third quarter. The blue chip forecasters are well over 20%. Tất cả những con số cổ phiếu cũng đều lên từ 20-30%, vân vân. Hãy rất là thông minh trong cái vấn đề mà những cái gói cứu trợ mới. Cuộc họp báo đột ngột tới đây là chấm dứt. Thôi, chúng ta sẽ gặp lại trong những cái lần tới nhé.